随着远古遗迹封印的解除，各路强者争取营运在花宗的艰难处境。顾及旧友之情的萧炎大打出手，危难之际，萧炎及时赶至，主及时出手，但还是被其逃脱。Lúc này, ngay khi đánh bay Thanh Yểm, thân hình Tử Nghiên từ từ hiện ra thanh âm vang lên quát: "Nếu hắn bị rụng một cọng tóc, ta sẽ lột da ngươi." Lời nàng vừa dứt, từ bên trong dị tượng, trên trời cao, Tử Nghiên mang theo một sự lạnh lùng cùng uy nghiêm, nàng bất chợt giơ bàn tay của mình lên. Sau đó, từ trong tay nàng ánh vàng tràn ngập, nương theo đó, kình phong cũng liền bạo phát, một cỗ áp lực mang theo uy áp khủng bố lập tức ập xuống người Thanh Yểm cùng Hạ Sát và Man Nham, khiến đám người kia không chịu nổi uy áp mà phải quỳ một chân xuống, trên mặt vô cùng khó chịu. Tới đây, đại chiến cũng liền dừng lại, nhanh chóng tách nhau ra. Trúc Ly nhìn về phía dị tượng ngập trời nói: "Huyết mạch vương tộc hoàn toàn thức tỉnh rồi." Lời vừa dứt, dẫn đầu người của Đông Long đảo, tất cả lính cúi người xuống và quỳ một chân hô lớn nói: "Cung nghênh Long Hoàng đại nhân." Phía xa, đám người Tây Long đảo và Nam Long đảo thấy tình huống này thì vô cùng lúng túng. Nhìn bọn họ như vậy, Hắc Kình quát: "Hạ Sát, Thanh Yểm, Man Nham, các ngươi thật to gan, nhìn thấy Long Hoàng đại nhân còn không hành lễ." Nghe vậy, đám người kia dẫn đầu đội quân của bên mình liền quỳ một chân xuống đất, sau đó đồng thời hô lớn nói: "Bái kiến Long Hoàng đại nhân, ngày sau nếu có thời gian lại đến yết kiến." Nói xong, Thanh Yểm và Hạ Sát đồng thời xé rách hư không, dẫn quân rời đi. Thấy bọn người này quay đầu bỏ chạy, Hắc Kình cười khẩy một cái, còn Tử Nghiên đứng giữa không trung, bây giờ nàng mới thu lại uy áp của mình. Nhìn Tiêu Viêm, Tử Nghiên mỉm cười nói: "Nghỉ ngơi đi, vất vả cho ngươi rồi." Lời vừa dứt, Tử Nghiên đột nhiên điểm lên trán của mình. Ngay sau đó, từ trong mi tâm, một giọt huyết sắc màu tím nhạt theo bàn tay Tử Nghiên bay ra, rồi lập tức hướng về phía Tiêu Viêm mà bay tới. Chỉ trong nháy mắt, giọt huyết sắc ấy đã dung nhập vào mi tâm của nam nhân kia. Nhất thời, theo giọt huyết sắc ấy đi vào, Tiêu Viêm cũng liền cảm thấy cơ thể mình tràn ngập năng lượng, nhanh chóng ngồi xuống, hai mắt cũng từ từ nhắm lại. Làm xong, Tử Nhiên nhìn Hắc Kình nói: "Chăm sóc cho hắn thật tốt, chuyện của Long đảo cứ giao cho ta." Nghe vậy, Hắc Kình gật nhẹ đầu. Còn Tử Nghiên, thân hình phóng lên trời cao, uy áp khủng bố ngập trời của nàng cũng liền bao phủ nơi đây, khiến mọi người không khỏi sợ hãi. Giờ khắc đó, dù là quân lính của Tây Long đảo hay Nam Long đảo, tất cả liền hướng về phía Tử Nghiên rồi quỳ một chân hành lễ. Thấy thế, Tử Nghiên lạnh lùng nói: "Chỉ huy của Tam đảo, trong vòng 10 hơi thở, các ngươi phải dẫn người ra khỏi Đông Long đảo." Nghe vậy, đám người kia dẫn đầu là Man Nham cũng liền gật đầu. Ngay sau đó, bọn họ cũng lần lượt mở ra hư không, dẫn quân rời đi. Thế nhưng trước khi đi, Man Nham vẫn nhìn Trúc Ly nói: "Các ngươi phải cẩn thận, Tam đại Long Vương dạ tâm rất lớn, muốn thống nhất Long tộc không phải chuyện dễ." Nghe được lời này, Tử Nghiên liền đáp: "Nói cho Tam đại Long Vương, Thái hư cổ Long tộc từ xưa đến nay chỉ có một Long Hoàng, không có Long Vương, một tí ti huyết mạch của bọn họ, bổn hoàng đến lúc sẽ đích thân thu hồi lại." Lời Tử Nghiên vừa dứt thì đám người kia cũng chính thức rời khỏi nơi này. Cứ thế, nơi đây trở lại sự bình yên vốn có. Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm bây giờ mới từ từ mở hai mắt. Bất chợt vào lúc đó, Tiêu Viêm khẽ nắm tay, năng lượng kinh khủng đột nhiên bạo phát. Thấy thế, Trúc Ly trưởng lão khẽ cười nói: "Tiêu Viêm tiểu hữu, người đã tỉnh lại." Nhìn thấy lão nhân này bước vào và theo sau là Hắc Kình, Tiêu Viêm vội vàng đứng dậy ôm quyền hành lễ với hai người. Nhìn hành động ấy, Trúc Ly vội vàng đi tới nói: "Tiêu Viêm tiểu hữu đừng khách khí, người có đại ân với Thái hư cổ Long tộc ta, một lễ này chúng ta không nhận nổi. Tử Nghiên thành công rồi sao?" Năng lượng của Long Hoàng căn nguyên quả vẫn chưa được hấp thu hoàn toàn, đại nhân lần này đã bế quan, sợ rằng phải rất lâu nữa mới tỉnh lại. Tại sao trên người ta tự hồ có chút biến hóa? Đây là do Long Hoàng đại nhân dốc một tia Long Hoàng lực của nàng vào thể nội của ngươi. Hơn nữa, nó còn kích phát hoàn toàn hiệu lực của cổ Long tinh huyết ngày đó ngươi đã phục dựng. Từ đó, làm cho ngươi được cường hóa trên diện rộng. Độ mạnh mẽ của thân thể ngươi hiện tại có thể so với ma thú đấu tôn. Long Hoàng lực cũng không đơn giản như ngươi đang tưởng tượng. Ngươi thử ngưng thần rồi thúc giục lực lượng xa lạ xem thử có chuyện gì phát sinh. Nghe vậy, Tiêu Viêm chợt nhắm hai mắt lại. Đến khi mở mắt ra, hắn khiếp hãi, thấy được trên thân thể mình được bao phủ bởi một lớp vảy rồng vàng chói. Thấy thế, Trúc Ly cười nói: "Trên người ngươi không phải là long lân xuốt bình thường mà chính là loại có đẳng cấp cao nhất, Long Hoàng cổ giáp." Tới đây, Tiêu Viêm vui sướng vô cùng. Ngay lập tức, hắn liền thử hiệu nghiệm của Long Hoàng cổ giáp. Một lúc sau, Tiêu Viêm mới giật mình hỏi: "Đúng rồi Tam trưởng lão, Thanh Lân đâu?" "Sau khi ngươi hôn mê không lâu, chúng ta đã cho nàng vào cổ Long mộ tu luyện, lần này trở ra chắc chắn thực lực sẽ tăng vọt." "Một khi đã như thế, vậy ta xin phép được ở cổ Long đảo thêm một thời gian nữa, nếu có chuyện xảy ra vẫn còn có thể giúp đỡ." "Tất nhiên là chúng ta rất hoan nghênh rồi. Xin hỏi Trúc Ly trưởng lão một việc, không biết ngoài hư không của Đông Long đảo có chỗ nào tu luyện sấm sét hay không?" "Nơi có sấm sét lôi đình lớn nhất là ở phụ cận không gian hư vô của Đông Long đảo, người cứ đến đó tu luyện." Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng liền gật đầu rồi đa tạ Tam trưởng lão. Cứ thế thời gian qua đi, không lâu sau, cảnh tượng lúc này đã ở tại một hòn đảo nhỏ, ở giữa trung tâm kia chính là Tiêu Viêm. Nhìn lôi đình đang không ngừng phóng xuống, Tiêu Viêm khẽ hít sâu một hơi. Ngay sau đó, anh ấy liền ngồi xuống bắt đầu tu luyện. Ngay khi Tiêu Viêm nhắm mắt,
ở xung quanh anh ấy. Thiên yêu khôi cùng 7 con khôi lỗi cũng liền xuất hiện đứng lơ lửng giữa trời. Chỉ trong nháy mắt, ngay khi phóng ra, Thiên yêu khôi cùng một đàn khôi lỗi liền tiến hành hấp thu lôi kiếp lực mạnh mẽ đang phóng xuống. Còn Tiêu Viêm, nhân cơ hội đó, anh ấy cũng tiến hành hấp thu năng lượng mà lôi kiếp lực mang đến cho mình. Cơ thế theo thời gian trôi qua, Tiêu Viêm vẫn ngồi tại chỗ và tiến hành hấp thu từng luồng năng lượng chảy vào cơ thể mình. Đến khi năng lượng kia đầy ắp, Tiêu Viêm bất chợt mở hai mắt, đồng thời từ nơi anh ấy đang ngồi, một luồng năng lượng bạo phát liền phóng ra xung quanh. Thời khắc đó, mặt nước nơi đây như nổ tung, từng con sóng dạt dào phóng ra xung quanh, lôi đình ầm ầm không ngừng đánh xuống. Tới đây, Tiêu Viêm mới nhìn lại cơ thể mình rồi lẩm bẩm nói, đột phá ngũ tinh đấu tôn rồi sao? Nói rồi, anh ấy chợt ngẩng đầu nhìn 10 bộ khôi lỗi xung quanh cũng tiến cấp thành thiên yêu khôi thì vui sướng, trên mặt nở một nụ cười nhẹ nhẹ. Khẽ cười, Tiêu Viêm nói, hôm nay đúng là song hỷ lâm môn. Dứt lời, Tiêu Viêm liền đứng dậy rồi thu thiên yêu khôi lại. Thế nhưng vừa làm xong, anh ấy có cảm giác dưới chân mình có một luồng năng lượng dao động kịch liệt, ngay lập tức Tiêu Viêm liền phóng người rời đi. Cùng lúc đó, ở dưới biển sâu, đột nhiên bùm một tiếng, thân ảnh một người phía dưới là 3 đầu cự xà liền phóng lên trời cao. Chỉ trong nháy mắt, vị lão nhân kia đã vọt tới gần người Tiêu Viêm rồi nói, chỉ có chút thực lực ngũ tinh đấu tôn cũng dám đến hư không lôi trì sao? Tiểu tử, lão phu đi trước một bước nha. Nói rồi, vị lão nhân kia cười một cái, rồi ông liền phóng người đi tới tốc độ kinh người để thoát khỏi mấy con cự xà màu tím phía sau. Nhìn ông, Tiêu Viêm cũng không chậm trễ, ngay lập tức sau lưng xuất hiện hai cánh, Tiêu Viêm như tia chớp cũng liền phóng đi, lao ra khỏi lôi trì. Tiêu Viêm không ngừng thở dốc trên không trung, trên mặt hắn vẫn còn vẻ kinh khiếp khôn cùng. Dừng lại, anh ấy lẩm bẩm nói, không ngờ lôi trì này cũng không an toàn như tưởng tượng. Lời vừa dứt, đột nhiên, thân ảnh vị lão nhân kia lại bất ngờ xuất hiện bên cạnh Tiêu Viêm đáp, nếu không sợ lôi trì bạo động thì lão phu đã sớm tiêu diệt mấy con giun kia rồi. Tiền bối, những thứ kia là gì vậy? Chỉ là một đám quái vật hấp thu lôi đỉnh lực sinh ra nên có sức mạnh ghê gớm mà thôi. Nếu có thể thôn phệ nó thì rất tốt cho tu luyện. Ta xem tốc độ của ngươi không tồi. Chúng ta liên thủ tiến vào, ngươi thấy thế nào? Nghe được lời này, Tiêu Viêm cười khổ lắc đầu. Thấy thế, vị lão nhân kia mắng to quát. Đúng là thanh niên gan dạ ngày càng ít. Lão phu họ Mang, ngươi nhớ kỹ đấy. Nói rồi, lão liền biến mất không tăm hơi. Lão vừa mới đi thì Hắc Kình bất ngờ xuất hiện rồi hỏi. Tiêu Viêm, đã xảy ra chuyện gì? Ngươi không bị làm sao chứ? Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ lắc đầu, sau đó hai người cũng liền rời khỏi nơi này. Cùng lúc đó, ở bên dưới biển sâu, vị lão nhân kia nghe thấy lời Hắc Kình thì lẩm bẩm nói, Tiêu Viêm sao? Cái tên này nghe có vẻ quen tai. Lời ông vừa nói ra, cảnh tượng cũng dần qua đi. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã trở về gặp Trúc Ly trưởng lão. Vừa thấy Tiêu Viêm, Trúc Ly cười nói, Tiêu Viêm tiểu hữu, cuối cùng ngươi đã trở lại, ta còn sợ ngươi tới đó gặp nguy hiểm. Đa tạ sự quan tâm của Trúc Ly trưởng lão. Hai vị này là trưởng lão cổ long tộc ta, bây giờ họ mới trở về. Nghe vậy, Tiêu Viêm liền cúi người hành lễ với hai vị lão nhân bên cạnh Trúc Ly. Thế nhưng, Tiêu Viêm đang định nói gì thì đột nhiên Thanh Lân từ xa chạy tới gọi tên anh ấy. Nhìn Thanh Lân, Tiêu Viêm kinh ngạc hỏi, muội đột phá lục tinh đấu tôn rồi sao? Cũng nhờ các vị trưởng lão, ta đã thành công luyện hóa thành công linh hồn cửu đầu thiên xà. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu cười nhẹ, sau đó anh ấy hướng về phía ba người Trúc Ly hỏi, Trúc Ly trưởng lão, Tử Nghiêm vẫn chưa xuất quan sao? Vẫn chưa, lần này Long Hoàng đại nhân hẳn là cần một thời gian rất lâu. Một khi đã như vậy, ta e rằng không thể tiếp tục đợi lâu hơn nữa. Nếu này rời khỏi đã lâu, nếu không quay về sẽ làm lão sư lo lắng. Tiêu Viêm tiểu hữu, cầm lấy thứ này, sau này đến Đông Long đảo thì hãy bóp nát nó, lực không gian bên trong sẽ đưa người đến đây. Nói rồi, ông liền đưa ngọc giản cho Tiêu Viêm. Thấy thế, Tiêu Viêm lập tức nhận lấy nó. Sau đó, anh ấy nhìn ba vị trưởng lão hành lễ nói, một khi đã như vậy, Tiêu Viêm cũng không lưu lại thêm nữa, sau này có chuyện gì cần trợ giúp thì cứ đến Tinh Vật Các tìm ta. Nhất định, sau khi quay về Tinh Vật Các, người hãy thay mặt lão phu chào hỏi Dược Trầm một tiếng. Nói xong, Tiêu Viêm liền cùng Thanh Lâm bay đi rồi phóng người hướng về nơi xa. Đến đây thì hết tập 147 phần 5 Đấu Phá Thương Khung. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 147 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!